Xin chào tất cả các anh chị và các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ về sự hiểu biết một trong những âm giai phổ biến nhất, đó là âm giai trưởng. Chủ yếu trên hai vấn đề chính. Vấn đề thứ nhất đó là âm giai trưởng là gì, cách xây dựng nó ra làm sao. Vấn đề thứ hai đó là một số ứng dụng cơ bản của âm giai trưởng trong việc đệm hát hay là solo. Nào bây giờ xin mời các bạn cùng theo dõi. Trước tiên các bạn hãy nhìn vào hình ảnh của một âm giai sau. Trong đó chúng là ký hiệu của các nốt đô, rê, mi, fa, sol, la, si. Nốt đầu tiên được gọi là nốt gốc và cũng là tên của âm giai. Trong trường hợp này chúng ta có âm giai đô. Như vậy âm giai hiểu một cách đơn giản đó là tập hợp các nốt được sắp xếp theo một thứ tự cao độ. Rõ ràng để xác định được âm giai này thì chúng ta cần biết được khoảng cách giữa các nốt, hay được gọi là quãng. Trong đó khoảng cách giữa các cặp nốt đô rê, rê mi, fa son, son la si là một cung tương ứng với hai ngang đàn và được ký hiệu là V kép. Còn lại khoảng cách giữa hai cặp nốt mi fa và si đô là nửa cung tương ứng với một ngang đàn được ký hiệu là H. Như vậy chúng ta có công thức xác định âm giai trưởng theo các quãng liên tiếp. Bây giờ ta thử áp dụng công thức này để xác định âm giai son trưởng. Bên cạnh đó chúng ta cũng có thể dựa vào dấu hóa của một bài nhạc để xác định âm giai của nó. Ví dụ nhìn vào dấu hóa của rê trưởng, ta thấy có hai nốt thăng đó là đô thăng và fa thăng. Vì vậy âm giai rê trưởng sẽ là. Một ví dụ khác, trong fa trưởng có dấu dáng ở nốt si nên âm giai của nó sẽ là. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu các cái mẫu âm giai thể hiện trên đàn guitar. Điều thú vị ở đây là mỗi cái mẫu âm giai này nó liên quan đến thể bấm của các hợp âm cơ bản mà bạn đã sử dụng như đô, la, son, mi, rê. Chúng ta đến với mẫu thứ nhất. Trong mẫu này thì hai nốt gốc màu đen nằm trên hai dây số 5 và số 2. Điều này giúp ta liên tưởng đến thể bấm của hợp âm đô trưởng. Để dễ nhớ thì ta ký hiệu mẫu âm giai này là 5-4 hay mẫu đô trưởng. Số 5 biểu thị nốt gốc đầu tiên của âm giai nằm trên dây số 5 của cần đàn. Số 4 ám chỉ rằng nốt gốc đầu tiên này được chơi bởi ngón út. Trong mẫu âm giai số 2 này thì các nốt gốc nằm trên các dây số 5 và số 3. Thể bấm hợp âm la trưởng cũng có điều tương tự như vậy, nên mẫu âm giai này cũng được gọi là mẫu la trưởng. Nó cũng được ký hiệu là 5-2. Trong đó số 5 chỉ ra rằng nốt gốc đầu tiên nằm trên dây số 5. Số 2 biểu thị sử dụng ngón giữa để chơi nốt gốc đầu tiên này. Với mẫu âm giai số 3 thì các nốt gốc nằm trên các dây số 6, 3 và 1. Thể bấm của hợp âm son trưởng cũng có điều tương tự như vậy, nên mẫu âm giai này cũng được gọi là mẫu son trưởng, được ký hiệu là 6-4. Số 6 biểu thị nốt gốc đầu tiên của âm giai nằm trên dây số 6. Số 4 nói lên rằng nốt gốc đầu tiên này được chơi bởi ngón út. Chúng ta đến với mẫu âm giai số 4. Trong mẫu âm giai này, các nốt gốc nằm trên các dây số 6, 4 và 1. Thể bấm của hợp âm mi trưởng cũng có điều tương tự như vậy, nên mẫu âm giai này còn được gọi là mẫu mi trưởng, được ký hiệu là 6-2. Trong đó số 6 biểu thị nốt gốc đầu tiên của âm giai nằm trên dây số 6. Số 2 thể hiện rằng chúng ta sử dụng ngón giữa để chơi nốt gốc đầu tiên này. Cuối cùng chúng ta đến với mẫu âm giai số 5. Trong mẫu âm giai này, các nốt gốc nằm trên các dây số 4 và số 2. Thể bấm của hợp âm rê trưởng cũng có điều tương tự như vậy, nên mẫu âm giai này còn được gọi là mẫu rê trưởng, được ký hiệu là 4-2. Trong đó số 4 nói lên rằng nốt gốc đầu tiên nằm trên dây số 4. Số 2 biểu thị rằng chúng ta sử dụng ngón giữa để chơi nốt gốc đầu tiên này. Như vậy chúng ta có 5 mẫu của một âm giai trưởng. Việc xác định các nốt gốc cho ta một cái cách dùng của mẫu âm giai tương ứng. Để minh họa cho vấn đề này, chúng ta lấy ví dụ với âm giai son trưởng. Trước tiên các bạn hãy nhìn vị trí các nốt gốc của âm giai son trưởng, tức là nốt son. Các bạn để ý các nốt son từ ngang số 3 đến ngang số 5 nằm trên các cái dây 6, 4 và 1, nên chúng ta có thể áp dụng mẫu mi trưởng. Tiếp theo từ ngang số 5 đến ngang số 8 thì các nốt son nằm trên dây số 4 và dây số 2, vì vậy chúng ta có thể áp dụng mẫu rê trưởng. Từ ngang số 8 đến ngang số 10 thì nốt son nằm trên dây số 5 và số 2, vì vậy chúng ta có thể sử dụng mẫu đô trưởng.
Từ ngang số 10 đến ngang số 12, nút son nằm trên dây số 5 và dây số 3. Vậy chúng ta có thể sử dụng mẫu la trưởng. Và cuối cùng từ ngang số 12 đến số 15 thì các nút son nằm trên dây số 6, 3 và 1, nên chúng ta có thể sử dụng mẫu son trưởng. Nào, bây giờ chúng ta cùng thực hành các mẫu này cho âm giai son trưởng. Trong phần 2 của video, chúng ta sẽ tìm hiểu những ứng dụng của âm giai. Ứng dụng thứ nhất đó là từ âm giai chúng ta sẽ xác định được các hợp âm cơ bản sử dụng cho một dòng hát. Trước tiên các bạn hãy nhìn vào âm giai đô trưởng. Chúng ta đánh số thứ tự các bậc cho âm giai. Một hợp âm cơ bản trong âm giai được xác định từ các bậc này bằng cách các bạn sử dụng 3 nốt quãng 3 liên tiếp. Ví dụ 1, 3, 5, 2, 4, 6, vân vân. Từ đây chúng ta có kết quả các hợp âm là chúng ta đến với ứng dụng thứ hai của âm giai, đó là tạo các cái câu solo cho một bài hát. Câu solo này có thể được sử dụng cho intro hoặc khúc vào giữa của bài hát. Trong ví dụ này chúng ta sẽ tạo câu intro cho bài hát Chờ Đông với tông son trưởng. Như vậy chúng ta đã tìm hiểu về âm giai trưởng cũng như một số ứng dụng cơ bản của nó. Các bạn cần phải luyện tập nhiều trên các cái mẫu âm giai để chúng ta quen hình mẫu và việc sắp xếp các ngón tay sao cho hợp lý. Cuối cùng xin chúc các bạn luyện tập tốt. Đừng quên đăng ký theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video bổ ích tiếp theo. Xin chào và xin hẹn gặp lại.